like I said, Như tôi the đã nói, supplementary analysis does not give new information. dạ, như tôi đã nói, phân tích psychometric trường không cho chúng ta thêm cái dữ liệu mới. During the clinical examination, we said that I told you that she has increased lower anterior facial height, Dạ, and that means a little bit hyperdivergent facial pattern, dạ, and it is here. And she has the hyperdivergent facial pattern, and that will make the mandibular retrusion. dạ. No new information. Yeah. We already knew this information from the clinical examination. Cho nên chúng ta như tôi đã nói có một số các trường hợp cái psychometric nó không mang đến cái thông tin gì mới hết. Như chúng ta khám lâm sàng thì thấy cái bệnh nhân này là có tăng chiều cao tầng mặt dưới, và khi chúng ta làm psychometric thì điều đó có thể hiện ra con số 33 màu đỏ đó, tức là SMA 33 là hơi tăng, và bệnh nhân là có cái cằm hơi đùi là na xong cái đường vô của nhông NV đến vô của nhông là từ 11 nhiều hơn là từ 5, và cái này là do cái xương hàm dưới nó bị xoay mở, cái bị xoay mở là do nó 33 cho nên nó hơi bị chút, cho nên khi khám lâm sàng mình cũng phát hiện được chuyện đó y chang như vậy. And our next patient, Và bệnh nhân kế tiếp của chúng ta là, and she has different và đây bệnh nhân có một cái lesion, cái số đo này nó khác. and SN and FH plan have a problem. Normal value of SN to FH is 7 degree, but Yeah, she thì has là 14 chú ý. degree. Chú ý cái này các anh chị nè, cái SM với mặt phẳng front four là thường nó trên nhau 7 độ, tức là cái góc giữa đó 7 độ. And Nhưng mà this, ở đây thì là cái góc này nó rất lớn 14 độ. and this circumstances, SN plan lose its reliability. Và trong cái trường hợp này, cái đường SM nó mất đi cái giá trị tin cậy của nó, không nên dùng SM để làm cái chuẩn. In this situation, you are not using SN plan, just use FH plan, or you can make adjustment of the SN plan here. Thì trong trường hợp đó thì chúng ta thấy SM không có giá trị, cho nên chúng ta không dùng chỉ số mà ta dùng SM. Hoặc là nếu chúng ta muốn dùng lại chỉ số cái SN chúng ta phải điều chỉnh các cái góc mà dùng cái SN đó bằng một cái đường mà nó tạo ra với cái mặt phẳng phần phò là 7 độ. And if you see the 5 plans here, there's some difference. The palatal plan has the upward inclination here. Rồi trong mấy cái đường mà ngang này nè thì chúng ta thấy có một cái đường mặt phẳng cổ cái nó giống như cái máy bay cắt cánh này từ sau ra trước nó chạy vọt lên trên. And I told you that the upward rotation of this palatal plan means the rotation of the maxilla itself. And if this tendency is severe, it can cause the anterior open bite. Dạ, như tôi đã nói với các anh chị cái mặt phẳng cổ cái mà nó dốc đứng lên trên từ sau ra trước thì nó có thể là do cái xương hàm trên nó thay đổi, và với cái này thì chúng ta có thể có cái khuynh hướng là cắn thở cắt răng. So, this patient has a strange abnormal SN plan and abnormal palatal plan, so I erased the 2 plan here. Dạ, bệnh nhân này có hai cái mặt phẳng mà tôi nhận định là bất thường, đó là SN và cái mặt phẳng cổ cái, cho nên tôi loại bỏ hai cái mặt phẳng đó ra từ phòng tính. And with this 3 plan, this patient has rather convergent facial pattern. Dạ. Thì ở đây là chúng ta sẽ thấy là bệnh nhân có mấy cái mặt phẳng này thì là cái mức độ phân kỳ vẫn thấp cái mức độ giảm phân kỳ. And FH to mandibular plan angle is 19, and it is a little bit decreased. It means hypodivergent facial pattern. Đó nên FMA là bằng 19 độ, nhỏ hơn giá trị trung bình. Cho nên nó nói lên rằng bệnh nhân này thuộc cái gọi là giảm phân kỳ. In hypodivergent facial pattern, it is normal to have a deep bite. Dạ, thì chúng ta có ở những bệnh nhân mà giảm phân kỳ thì thường hàm răng nó có khuynh hướng là nó bị cắn sâu,
but this patient does not have any deep bite. Nhưng mà bệnh nhân này không có cái cắn sâu nào hết, Rather, it's shallow bite. nhưng mà có một cây shallow bite là cây độ sâu của cái cắn nó cạn, tức là độ cắn phủ cạn. Maybe the bite is influenced by the palatal gland, rotating palatal gland. Đó So, nên cái đó nó có thể bị ảnh hưởng, nó gỡ gạc lại mà nó không có cắn hở, là không có bị cắn sâu, là do cái mặt phẳng cổ cái nó dốc đứng lên đây, nó mang cái răng cửa đây ra đây lên đây cho nên nó không có sâu. so as I told you, there's a 5 component here: cranium, maxilla, maxillary dentition, mandibular dentition, and mandible. And these 5 components are influencing each other. And here, the maxilla influence the overbite here. Dạ. And her total facial plan has a light, the hypodivergent facial pattern, but her palatal plan influence that, and it can cause the mild overbite tendency. Cho nên các anh chị thấy là như chúng ta thấy cái khung xương chung của cái bệnh nhân này là cái giảm phân kỳ. Giảm phân kỳ thì thường đi cùng với cắn sâu, nhưng mà ca này nó không có cắn sâu bởi vì nó có cái mặt phẳng cổ cái nó hơi lạc rồi, nó hơi lạ lùng, là nó chốc lên đây, nó chạy từ sau ra, từ trước ra, từ sau ra trước, nó chốc lên giống như máy bay chặt cánh lên trời đó. Và cái sự cắt cánh lên trời đó nó giống như nó mang cái răng cửa nó lên đây, cho nên chính cái đó nó lại gỡ gạc lại. Chứ nếu như bệnh nhân này mà có một thằng cổ cái nó nằm ngang vậy là nó cắn sâu rồi, anh chị nắm được không? Nên nhắc cái răng cửa lên đây cho nên nó là giảm được răng cửa. Here's a good example. If you see the SN itself, SN itself, it means retruded maxilla and plethora tendency. And if you see this one, it's the retruded mandible and class 2 tendency. And class 2 tendency and class 3 tendency. So very confusing. So ignore SNA and SNB. Just read A and B. Just 1 degree, and there's a normal maxillary and mandibular relationship. Ở đây thì chúng ta thấy là cái ca này SNA bằng 71, SNB bằng 70. Thì nó nếu như mà chúng ta dùng cái chuẩn bình thường 71 so với 81 là nó giảm, tức là xương hàm trên nó lùi. SNB là 70 so với 8 xương dưới nó lùi. Như vậy mình sẽ phá là hàm đây hàm dưới để lùi, nhưng mà cái đó nó không có đúng, bởi vì do cái nền sọ nó sai, cho nên cái góc nó sai. Cho nên trong trường hợp đó chúng ta quay đi, chúng ta đừng có thể để ý nó, chúng ta chỉ xem là cái độ chênh giữa hàm trên hàm dưới đó thì qua góc ANB1, góc ANB1 thì nó nằm ở trong cái loại là hàm 1 xưa nhưng mà nghiêng về phía hàm 3, nó giảm cho nên nghiêng về phía hàm 3. Ok. Okay. And as I told you, Như tôi đã she nói has với các anh chị, retruded maxilla and protruded pogonium in this nasal perpendicular line. A point is behind the nasal perpendicular line, -2, and the nasal perpendicular line to pogonium is -2. It means protruded the chin. Cho nên nếu như mà theo cái phân tích này đấy, là lấy cái đường nasong B, nasong góc trong phân co làm từ cái vùng đỏ, thì chúng ta thấy cái xương hàm trên nó hơi bị lùi. Vì bình thường là điểm A phải nằm trên vùng đó, bây giờ điểm A là âm 2 nằm ở sau là nó lùi. Nhưng mà điểm B cái hàm dưới nó lại nhô. Bởi vì chúng ta lấy nasong góc bình thường nó phải nằm ở phía sau từ đó từ 5, mà bây giờ nó chỉ nằm sau từ 2 thôi, là nó nhô ra trước. Cho nên bệnh nhân này là bệnh nhân chúng ta nói rằng nó có khuynh hướng hàm 3. Đó cho nên hàm đây nhô ra trước mà hàm dưới lùi thì là gì? Hàm đây lùi mà hàm dưới ra trước thì là hàm 3 đúng không ạ? Mà nó thể hiện ở bên kia là bằng 1, như hồi nãy tôi đã nói với anh chị là khuynh hướng hàm 3 rồi đó. Ok. And I told you she has a little bit hypodivergent facial pattern, and that kind of hypodivergent pattern may contributing factor for the prominent chin. Và như chúng ta đã nói là cái mặt phẳng hàm dưới của bệnh nhân thuộc là cái góc mặt phẳng hàm dưới nó nhỏ, cho nên bệnh nhân này là có cái mặt là đóng đó, tức là mặt mà giảm phân kỳ. Mà tại sao cái bệnh nhân này giảm phân kỳ? Bệnh nhân giảm phân kỳ là gì? Nó có mối liên quan đến cái cằm nhô ra trước.
Vì nếu như bệnh nhân á, mà có cái loại mặt trung bình thì cái xương thần kinh nó sẽ xoay mở ra cái cặp đuôi sau. Đằng này là gì, anh xoay đóng lại cho nên cầm ra trước. Cho nên hồi nãy mình đã phân tích á, là cầm của anh ra trước là do liên quan đến cái chiều đứng. Các chị nắm được không? Như vậy là các chị có thể biện luận và hiểu được là cái mối tương quan giữa các cái số của nhau. Okay. I repeated. I told you several times she has the abnormal value of SN line, and that causes a abnormal value of upper incisor. Yeah. So if you use a modified SN line, the number is 101, and if you use FA plan, and the number is 110, a little bit decreased. Dạ, thì chúng ta đã nói cái SN á, là nó hơi bất thường ở ca này. Vì SN so với nó dốc cứng lên đây, nó giống như máy bay bay lên trời ấy. So với cái đường vàng là cái đường con phò. Cho nên những cái giá trị mà đi cùng với nó là không có đúng, không đáng tin cậy. Cho nên cái chỉ số U1 SN bằng 94 là không đáng tin cậy. Nếu các chị muốn dùng nó thì chị phải điều chỉnh nó là phải điều chỉnh cái số này á, là bằng 101. Ở đâu thì tôi nói thêm nha chị, ở đâu mà ra 101 này? Bởi vì bình thường SN với lại á, là MFH là bằng 17, và đằng này mình đo được 14, cho nên nó tăng lên 4 độ. 4 độ đó nó cộng ra nó mới thành cái góc này, nó thành là cái góc này là thành 94. Nếu như chúng ta vẽ cái đường màu xanh đó là cái đường mà chuẩn, nếu có của SN thì nó sẽ, cái góc đó nó sẽ lớn hơn thành 101. Giờ ta sẽ làm kỹ trên phía sau. And there's a measurement called y-axis. I didn't told you about that, and it's from the Downs analysis. And you studied the point Nathion, and if you connect the line from Sella to Nathion, that axis is a y-axis, and it shows the growth direction of the mandible. And this axis is ideally upper incisor is parallel to the axis. So in this case, a little bit uprighted incisor. Yeah. Thì tôi có nói thêm một chút nữa là cái trục y dài. Trục y dài này nó nằm ở trong cái phân tích của Down nhưng mà mình không có học. Y dài này á, trục y đó là nó đi từ cái điểm mà cái khối tiếng yên là điểm S đến cái điểm Nam Chi Long là đường vẽ trên cái phim này là đường màu xanh dạng chéo góc từ trên xuống dưới đó. Thì cái trục y nó nói đến cái hướng tăng trưởng của bệnh nhân, và có một cái phương pháp mà định tính thôi, tức là không cần đo gì hết, nhìn dồn thôi để biết được. Thông thường là một cái trục răng cửa hàm trên so với cái đường này á, trục răng cửa hàm trên nó phải song với đường này. Nếu cái đường này là một cái đường vững đó, cho nên nếu như mà cái trục răng cửa hàm trên nó nghiêng vào trong, nó đứng hơn so với đường này, thì là chúng ta nói là trục răng cửa hàm trên nó đúng. Cái răng nó hơi trục vô trong cái trục của nó. And this is E line. Đây là cái đường E line. She has a little bit prominent chin, and I told you that E line is influenced by the chin and nose, and that's why the lip is behind the line, and upper lip is -4, and lower lip is -4. Dạ, cho nên chúng ta thấy là cái so với đường E line lên dưới đỉnh trời là mang dấu âm cái nằm sau. Và cái này nó cũng dễ hiểu bởi vì sao? Bởi vì chúng ta đã phân tích là cái người này cái cầm nó ra phía trước, cho nên cái cầm ra phía trước cho nên nó sẽ làm cho cái môi nó bị đường phía sau. Cho nên các chị thấy mình nhìn các cái giá trị mình thấy mình hiểu được cái logic của nó, mình lý giải được. So these are the individual measurements. As I told you, FMA shows a mild hypodivergent, and this shows hyperdivergent. Yeah. They are giving the opposite information, but as I told you, ignore this information and just take this information. Dạ, thì đối với cái phân tích của xương theo chiều đứng thì chúng ta thấy SMA và SNMP là hai chỉ số nói về cây xương theo chiều đứng.
Nhưng mà SMA là nhỏ số trung bình mà SNMP là lớn số trung bình, nó đối ngược với nhau thì chúng ta sẽ lấy cái SMA, bởi vì cái SNP nó lớn đó là do cây mặt phẳng mà SN nó dốc đứng cho nên nó làm cho nó lớn, cho nên mình biết cái đó cho nên mình xài SMA thôi. Okay. And she has hypodivergent facial pattern. Và đây là bệnh nhân có cái kiểu khuôn mặt là hypodivergent. And her SNP, ANP was 1, so skeletal class 1. Và chúng ta có cái khung xương là hạng 1 là ANP bằng 1. And normal inclination of upper and lower incisors. Và độ nghiêng bình thường của răng cửa hàm trên. And this one. Và ở đây là một bệnh nhân nữa. This patient has the ideal proportion of the Và các face. chị thấy là bệnh nhân này có một cái sự tăng các cái phân bố, các cái tỷ lệ của các tầng là nó ok nhau. 5 tầng này nó chia khuôn mặt thành nhiều tầng khác nhau, và chị thấy nó vừa nó bằng với nhau, cho nên một cách tương đối là nó tương xứng giữa các tầng. But she has a sagittal problem. Nhưng mà bệnh nhân có cái vấn đề về chiều trước sau. And this one has increased SNA. Dạ, thì cái này là SNA. Is increased SNP. Dạ, cái này là có SNP cũng tăng, SNA cũng tăng. And increased ANP. Nhưng mà làm cho cấp ANP tăng. And as I told you, just take the A and B. She has a class 2 tendency here. Dạ thì như chúng ta đã nói, bệnh nhân chỉ chú ý đến ANP bằng 6 là bệnh nhân là hai xương. Còn mấy cái ANP đó có thể là chúng ta không quan trọng lắm. And I draw the nasal perpendicular line here. Và chúng ta sẽ vẽ cái đường nasal vuông góc ở đây. The A point is ahead, Và cái đường A 5 mm ahead. Yeah. So this patient has a maxillary excess. Và cho nên bệnh nhân này là maxillary excess. And mandible is almost normal position. Và cái đường này nó là một cái normal position, tức là cái hàm dưới nó bình thường. Then upper incisor is normal value is 106 and she has 116 and Yeah. increased the value and she Yeah. has a labial version. Dạ, cho nên chúng ta thấy U1SN là bằng 116, nó lớn hơn cái giá trị là bình thường, cho nên răng cửa hàm trên nó nghiêng ra phía trước. She has also increased the lower incisor inclination Dạ. and 112 and procline lower incisor. Dạ, cái trục răng cửa hàm dưới các INDA là 112 độ, lớn hơn giá trị trung bình là 95 độ, cho nên răng cửa hàm dưới nó nghiêng ra phía trước. And upper incisor protrusion and lower incisor protrusion and eventually lip protrusion. Dạ, nên cái răng cửa hàm trước hàm trên nghiêng ra trước, răng cửa hàm dưới nghiêng ra trước, cho nên nó nhu, nó đẩy cái môi ra trước, cho nên chúng ta thấy môi nó nhô ra trước và nó thể hiện là như cả hai cái phần môi rất lớn trước đường đi lái. And Và gấp mũi môi. and incisor protrusion will lift the lip. Dạ, thì cái tình trạng mà nhô cái răng ra trước nó nâng cái môi trên lên, So decrease the upper the nasolabial nó angle. làm cho cái góc nó nhỏ. Cho nên cái góc nó nhỏ là nó cái nguyên nhân nó là do răng cửa hàm trên nghiêng ra phía trước đẩy cái môi lên, cho nên cái góc nó nhỏ. So Dạ. you can see the A and B. 6 means class 2 relationship, skeletal class 2 relationship. Cho nên ở đây anh là B bằng 6 là xương hạng 2. And there's a 2 skeletal class 2, maxillary excess or mandibular deficiency. Và But hạng 2 thì hai cái là do hàm trên vô ra trước hoặc là the origin is maxillary excess in this patient. và bệnh nhân này thì răng cửa hàm dưới là ok bình thường. And Vì cái số bình thường cho nên là chúng ta thấy là nguyên nhân là do hàm trên vô ra trước. And she has normal vertical relationship. Và bệnh nhân có cái tương quan theo chiều đứng bình thường. In dental analysis, she has a protruded maxillary incisor and protruded lower Vô incisor. cái răng cửa hàm trên vô răng cửa hàm dưới là do hang số nó lớn, của chị dental nó lớn, cho nên nó làm cho cái nhô môi là dưới, môi là hang số đều ra phía trước hàm lên. And Cái lip lý giải protrusion. đấy. And lip Nguyên protrusion. nhân căn này giờ làm gì, giờ đi bị cái gì?
thì thầy chưa nói, mới mô tả thì chẳng đoán đâu. So you just write down Mà chúng ta the chỉ viết xuống thôi. Đó, cho nên ví dụ như mà nói là đưa cho anh chị cái tờ giấy và nói thầy viết cái kết quả phân tích đo đầu thì viết ra được cái này nè. major facial pattern, Trung bình, skeletal class xương 2, hàm 2, maxillary excess, xương hàm trên, upper and lower protrusion. răng cửa hàm trên nghiêng ra phía trước, răng cửa Big hàm trên ra phía protrusion. trước và nhô môi. That's all. Chỉ vậy thôi là các anh chị đã viết được một cái bản báo cáo về cái phân tích đo đầu. Ok. And the next patient. Và bệnh nhân kế tiếp, And she has a little bit increased FMA here. và mình có cái sự tăng của cái góc FMA. So you can say that mặt dài đó chị là tăng phân kỳ là mặt dài. she is mild hyperdivergent facial Đó nên bệnh pattern. nhân là cái tăng phân kỳ nhẹ, tức là mặt dài mà dài nhẹ thôi. And she has a normal anterior posterior relationship of upper and lower jaw. Và ở đây chúng ta có cái A and B is just 2. và cái này là chỉ có 2. And maxilla is almost normal, a little bit Cái behind, maxilla chỉ là bình thường. a little bit behind. The difference is actually the normal value maxilla is 0 and mandible is -5, and the difference is -5. Dạ. And in this patient, difference is -6. Yeah. So upper and lower jaw has a normal relationship. Dạ. Thì thường á, chúng ta thấy á, là cái hàm trên và hàm dưới á, là nó trên với nhau là khoảng 5 mm theo cái chiều ngang đó. Thì nhưng mà ở đây nó trên nhau thứ 6 thì điểm A là từ 2 và điểm B á, là từ 8. Cho And nên á, là nó trên nhau, cho nên bệnh nhân đó có thể nói là bệnh nhân đó cái mức độ trên này nó là như bình thường. And upper incisor inclination and lower incisor inclination are normal. Dạ, cho nên cái trục răng cửa hàm trên, trục răng cửa hàm dưới là bình thường. Vì bệnh nhân 107 so với 106 thì đâu có coi như bình thường, có cái biên độ nó có một độ lệch cũng cho phép mà. And it is Và -2. đây là từ 2. That is Cái này là -2. tôi có chút trừ ra U1 là bằng từ 2. And a little bit decreased Và có nasolabial. một cái góc mũi môi nó hơi nhỏ một chút. This is summary of supplementary Đây là pattern. cái tóm tắt của cái mặt tích separative. Almost normal here. Gần như là bình thường hay. And on PA self tracing, Và đây là có một cây vẽ cây step the tracing. right ramus is lower than the left one, so that Yeah. makes the chin deviation Dạ, here. nên cái cành len của bên tay phải á, nó dài hơn cành len bên tay trái, nó đẩy cái cầm nó qua bên tay trái. Also make the occlusal flank empty. Và cái mặt phẳng nhai nó cũng bị nghiêng. And she has mild hyperdivergent facial pattern, class Yeah. 1 relationship, upper normal, lower normal incisor relationship, and almost normal soft tissue analysis. Cái bản báo cáo về phân tích đo đầu của bệnh nhân như thế này là tăng phân kỳ, kỹ thuật tăng phân kỳ giá FMA bằng 30, cái tương quan xương hàm 1 và ANP bằng 2, răng cửa hàm trên, răng cửa hàm dưới có độ nghiêng ra phía trước bình thường, môi trên và môi dưới nó cũng bình thường, và góc mũi môi á, thì nó hơi nhô nhẹ và cái môi hơi đẩy nhẹ ra phía trước. So, as you have seen in the analysis here, most important thing is interpretation of the supplementary analysis. Cho nên từ cái phân tích này á, từ những cái công việc chúng ta làm ở đây các bạn thấy cái quan trọng nhất á, của cái này là gì, chúng ta phải biện luận được, phải lý giải được, còn cái chuyện mà vẽ được cái phim là đo được chỉ số nó mới là một phần thôi. You can have a different, Các chị có thể có những con số nó khác nhau. you can have different interpretation with this patient because of the, if you have no idea about the SN plan, may give you the different information. In this case, you can say that this patient has a hyperdivergent facial pattern. Dạ. Thì ở đây á, các chị nói rằng là SNMP là số lớn, thì nó có nghĩa rằng là tăng phân kỳ thì cũng chưa không đúng. That's why I use both SN plan and FH plan together, and not only the SN
A, S, and B, but also they should prepare to go lines together. Dạ, cho nên đó là lý do mà tôi dùng cả những chỉ số nó có liên quan đến net n, nhưng mà có những chỉ số không dùng đến net n, đó là dùng cái đường A song vuông góc. Mà vuông góc là vuông góc với cái gì? Vuông góc với bằng phẳng trong co, cho nên đó là do tôi dùng bằng phẳng trong co. Khi cái chị dùng bên NP là nó chỉ đang dùng trong co. For the correct interpretation of the Fibonacci theorem. Dạ. Thì chúng ta có thể để có một cái phân tích đúng thì chúng ta phải biết được. Okay, any question? Có cái câu hỏi nào không anh chị? Có câu hỏi nào không? Thì thường á, nếu nói tóm lại thường á mà hai